sau khi Horus bị hoàng đế đấm cho bay màu một cách tuyệt đối, còn ông ta thì bị hàng dính vào Golden Throne cho đến ngày nay. Hầu hết chúng ta đều rất ít khi thấy mấy khứa Primarchs phản bội còn lại. Chủ yếu họ chỉ xuất hiện ở đây hoặc ở kia làm vài chuyện bẩn bựa gì đó và bị đế chế đấm vài phát rồi lại cúc về Warp. Chỉ có khứa Abaddon tuy không phải Primarch nhưng là có vẻ làm nên chuyện và thực sự là mối đe dọa rất lớn cho đế chế. Vậy tại sao các Primarch phản bội lại ít khi xuất hiện trong bối cảnh hiện tại để tạo nên những sự kiện lớn đến vậy? Bọn họ hiện tại thì đang làm gì và âm mưu của họ trong tương lai là gì? Liệu có phải bọn họ đang bận hit Warp như nhiều anh em vẫn nghĩ, hay bọn này đang âm mưu một cái gì đó cực thâm? Trong video hôm nay chúng ta sẽ nói về những nhân vật lớn này nhé, từ kẻ phản bội vĩ đại đã chết cho đến tên phản bội trung thành nhất, hoặc có lẽ là không. Giờ thì không dài dòng nữa đi nào. Nếu bạn hỏi tôi hoàng đế có phải là một người cha tồi hay không thì tôi xin trả lời là tôi éo biết, vì tôi méo phải con của ổng. Nhưng nếu bạn hỏi tôi tại sao mấy đứa con của ông ta tại sao lại phản bội ông ta thì lý do chính có thể nói đó là do chính ông ta. Đến mức có khứa phản bội vì khứa cảm thấy hắn yêu ông ta quá nên sẽ phản bội ổng để hoàn thành kế hoạch vĩ đại của ông Bo. Có lẽ nghe đến đây bạn biết đó là ai rồi đúng không? Chính là Alpharius. Vậy lý do ông ta phản bội là gì? Về cơ bản là một đám Xenos ất ơ hôi hám nào đó tới và nói với ông ta về viễn cảnh tương lai mà tụi nó thấy. Sau đó vì tin rằng ông già ghét Chaos hơn nên ông ta quyết định ok, tao sẽ chơi cả hai cùng với chúng mày. Vậy tại sao tôi nói nhân vật này trước? Vì đây là trường hợp đặc biệt nhất. Tôi không biết nhân vật này liệu còn chết hay đã sống, vì về cơ bản ông ta đã bị xử 2 lần và cả hai người xử ông ta đều nghĩ rằng mình đã xử Alpharius nên không chắc chắn lắm. Lấy ví dụ cụ thể nhất là German. Trên hành tinh Escrador, Alpharius và Robert Guilliman đã có màn giao lưu lần cuối. Cả hai vị Primarch đã chạm trán trong trận chiến và Alpharius đã tặng German một mạng, nhưng không đúng như dự tính. Các Ultramarines đã bị bất ngờ bởi những tàn dư của quân đoàn Alpha khi chúng phản công một ngày sau đó, mạnh mẽ và liều mạng hơn cả khi còn Primarch. Những Ultramarines đã phát động cuộc tấn công vào sở chỉ huy của Alpha Legion đã bị bọn này quay lại truy đuổi và đánh đập họ, đến nỗi khi họ trở về lực lượng chính của Ultramarines, thương vong của họ gần như là toàn bộ. Sau một tuần bị Alpha Legion đánh đập, lực lượng tấn công còn lại của Ultramarines nhanh chóng lượn khỏi hành tinh. Mặc dù mất đi vị Primarch nhưng Alpha Legion vẫn đánh bại Ultramarines một cách thuyết phục. Qua đó có thể chắc chắn là khứa Alpharius hoặc là Omegon vẫn đang núp lùm chỗ nào đó để điều phối mọi thứ. Quân đoàn Alpha có vẻ là khác biệt nhất vì chúng không rút lui về Eye of Terror như các quân đoàn phản bội khác. Thay vào đó, bọn này tiến về phía đông thiên hà, theo đuổi những mục tiêu gì đó mà đôi khi họ cũng không biết. Họ tiếp tục lang thang khắp thiên hà theo từng nhóm chiến binh. Sau trận chiến Escrador, quân đoàn Alpha tan rã để trốn tránh đế chế. Những nhóm chiến binh nhỏ tự trị còn sót lại trong không gian đế chế, thiết lập các căn cứ bí mật trong các tiểu hành tinh, các tàu không gian khổng lồ và các hành tinh cằn cỗi không người ở. Các nhóm chiến binh của quân đoàn Alpha cũng lan rộng và phối hợp các giáo phái hỗn loạn khắp thiên hà để kích động các cuộc nổi dậy quy mô lớn trên các hành tinh chống lại sự cai trị của đế chế. Những cuộc nổi dậy này thường được sử dụng để dụ lực lượng đế chế rời khỏi các hành tinh mà quân đoàn Alpha muốn tấn công, mở đường cho các cuộc quẩy quy mô lớn hơn của đám còn lại. Từ Eye of Terror, tòa án dị giáo Ordo Malus và Ordo Hereticus của tòa án này đã dành một nguồn lực đáng kể để tìm kiếm và tiêu diệt các căn cứ bí mật của Alpha Legion ở rất nhiều nơi. Alpha Legion đã bị các High Lord tuyên bố xóa sổ không dưới 3 lần vào thiên niên kỷ thứ 31, 32 và 39. Những tuyên bố này luôn bị bác bỏ bởi các cuộc tấn công liên tục của quân đoàn. Vậy mục đích cuối cùng của họ là gì? Tiêu diệt Chaos hoặc tiêu diệt nhân loại, hoặc cả hai, hoặc không gì cả? Tôi méo biết. Giờ sẽ đến với chương trình vinh danh những kẻ đã chết. Đầu tiên là kẻ phản bội vĩ đại nhất, Horus. Lý do phản bội vì hoàng đế và bị First Chaplain huyền thoại chơi bẩn, xủi kẻ khác đâm lén. Tình trạng hiện tại là đã chết hoàn toàn dưới tay hoàng đế, không còn gì cả, chỉ còn một cái xác bầm dập nhưng đã bị Abaddon đập nát khi được Fabius hồi sinh. Tiếp theo sẽ là Conrad Curse, nhà tiên tri của Nylor. Về cơ bản thì ông ta ngay từ đầu đã không được tỉnh táo cho lắm, là một phản diện và biết chắc mình sẽ chết. Ông ta cũng không hẳn là theo phe Chaos, chủ yếu vì ông ta muốn chứng minh là mình đúng, vì vậy đã để cho sát thủ hành sự theo đúng kế hoạch của bà ta. Sau khi ông ta chết thì Nylos cũng bị phân tán và lưu lạc khắp nơi, làm những việc họ thích để trả thù đế chế. Nylos cũng nổi tiếng là sẵn sàng hỗ trợ Abaddon the Despoiler trong các chiến dịch Black Crusade của hắn khi được yêu cầu. Tạm gác những kẻ đã chết và một kẻ không rõ sống chết, giờ chúng ta sẽ đến với những kẻ thực sự còn sống và có đóng góp tích cực trong việc lật đổ đế chế thối nát này nhé. Fulrim. Đầu tiên là Furim, người Phoenicia, kẻ thực sự rất trung thành với hoàng đế nhưng bị tha hóa vì thích chơi đồ cổ. Cụ thể là thanh kiếm mà ông ta đã và đang sử dụng với một con quỷ trong đó. Ông ta dễ dàng bị nó thao túng và về phe Horus. Mặc dù có vẻ ông ta cũng ý thức được rằng cây kiếm này có vẻ méo ổn tí nào nhưng thôi kệ. Sau khi cuộc phản loạn kết thúc lần cuối cùng
Fulgrim được nhìn thấy trong không gian thực là khi chiến đấu với German. Họ solo trên Pride of the Emperor của Emperor's Children. Tại trận chiến Thessala năm 121 thiên niên kỷ 31, Fulgrim đã cứa cổ Guilliman bằng một lưỡi kiếm độc vào vết sẹo do lưỡi kiếm Artem của Corphaeron để lại trong trận chiến Koth. Sau khi xâm sẹo cho German, thì Fulgrim rút lui đến một thế giới quỷ không xác định trong cõi hỗn loạn và khá chán nản với việc chiến đấu chống lại phe trung thành sau chiến thắng trước German. Chán nản với những hành động tầm thường của quân đoàn mình sau cuộc nổi loạn Horus, Fulgrim đã tự cô lập mình trên một hành tinh quỷ của Slaanesh và đổi tên nó thành Kallax theo tên thủ đô của quê hương Chemos đã mất của hắn. Giờ đây, Fulgrim dành phần lớn thời gian để tái hiện lại những trận chiến xưa đã thống nhất quê hương hắn. Cho đến ngày nay, nhiều nhóm chiến binh giải rác của Emperor's Children và các đặc vụ của Ordo Malleus thuộc Inquisition vẫn đang tìm kiếm vị trí của thế giới này, và chỉ một số ít người đã thành công trong việc tìm thấy nó. Đôi khi được chính chủ nhân độc ác của nó mời gọi, đôi khi thì không. Abaddon the Despoiler bằng cách nào đó cũng tìm thấy Fulgrim trên Kallax và giành được sự ưu ái của Slaanesh cho kế hoạch của hắn bằng cách đổi một pháp sư thuần khiết từ hành tinh Pythos bị bắt trong chiến dịch Pandorax lấy Daemon Primash của Emperor's Children trong cuộc thập tự chinh đen lần thứ 13 vào khoảng năm 999 thiên niên kỷ 41. Người ta cho rằng Fulgrim đã xuất hiện để tàn sát các đơn vị của Astra Militarum trong sự hỗn loạn của Extremis 6, gây ra cái chết của hàng tỷ người. Fulgrim cũng xuất hiện trở lại trong không gian thực tại vào cuối chiến dịch Ultramar của cuộc thập tự chinh đen lần thứ 13. Fulgrim cảm nhận được sự hồi sinh của Guilliman thông qua cõi hỗn loạn và đã tranh thủ nhập hồn vào tổng lãnh sự McCrory để hả hê trước Guilliman trong lần xuất hiện trước công chúng đầu tiên của hắn sau 10.000 năm tiêu chuẩn. Fulgrim một lần nữa can thiệp vào không gian thực trong kỷ nguyên Indomitus trong chiến dịch tấn công hành tinh Sabis. Trận chiến chứng kiến Clan Raukan thuộc Chapter Iron Hands dưới sự chỉ huy của Iron Captain Singrovoch phát động một cuộc tấn công bất ngờ vào hành tinh Sabist chống lại lực lượng Emperor's Children dưới sự chỉ huy của chính Fulgrim. Tuy nhiên, khi thất bại của Iron Hands trở nên không thể tránh khỏi, Gromvox đã một mình chống lại Daemon Prince của Slaanesh để câu giờ cho những người tị nạn trốn thoát. Chưa hết, Fulgrim cũng đã có cuộc hội ngộ với Rillanor cổ đại sau 10.000 năm và bị nổ banh xác trong quá trình này, nhưng vẫn tái sinh lại được. Trong kỷ nguyên Indomitus, nhờ sự ra đời của Great Rift, Fulgrim và các chiến binh của hắn cũng xuất hiện nhiều hơn và gây ra nhiều thiệt hại nghiêm trọng cho đế chế, và hắn quyết định đã đến lúc hắn nên chấm dứt cuộc sống lưu đày dài ngày trên hành tinh quỷ Kallax và một lần nữa đóng vai trò tích cực trong việc định hình vận mệnh của thiên hà. Hắn bắt đầu tập hợp lại những đứa con lai giải rác của mình để phát động một cuộc thập tự chinh đưa hắn đến tận Terra, nơi hắn sẽ giành lại vị trí xứng đáng của mình với tư cách là người thừa kế đích thực của hoàng đế, với tư cách là đứa con trai hoàn hảo của ngài. Nhưng trước tiên, Fulgrim sẽ chinh phục Crucible, một thế giới công nghiệp nhỏ bé, không đáng kể, nơi cư dân lao động đến chết để phục vụ hoàng đế. Chính Fulgrim đã dẫn đầu cuộc tấn công cuối cùng vào Citadel. Sau đó là một cuộc thảm sát mà cả người Cardian lẫn Black Templar đều không sống sót. Fulgrim dẫn đầu một đoàn diễu hành chiến thắng, được bao quanh bởi những tín đồ Slaaneshi cuồng nhiệt hát vang những bài thánh ca chiến thắng cùng với Noise Marines cho đến khi cổ họng họ rỉ máu. Sau đó hắn lại tiếp tục cuộc hành trình của mình. Tiếp theo trong danh sách này sẽ là chúa tể sắt, một người cực kỳ cay nghiệt nhưng có lý do phản bội thật sự rất tuyệt. Tại sao phải cống hiến cho một đế chế chỉ quăng ông ta vào những nơi mà chả có ma nào thèm làm, nhưng đó chỉ là một đống than khô. Mồi lửa chính là lúc ông ta hủy diệt Olympia. Và Horus kiểu ông già mà biết thì mày toi, nhưng mà yên tâm, tao sẽ giả bộ tha thứ cho chú em nếu chú em theo tao. Và đó là cách phe phản bội có một cái lưng sắt. Nhưng cuối cùng mọi thứ đã đổ bể. Sau khi trốn khỏi Terra cùng với các quân đoàn phản bội khác, Perturabo đã nắm lấy cơ hội để trả thù Imperial Fist bằng một cái bẫy được thiết kế đặc biệt trên hành tinh Sebastus 4. Trận chiến được đế chế gọi đơn giản là trận chiến lồng sắt kết thúc bằng việc Guilliman và Ultramarines của ông ta đến đánh đuổi Iron Warrior. Rogodon đã suy sụp và khiến Imperial Fist không thể chiến đấu trong 19 năm tiêu chuẩn, trong khi họ xây dựng lại lực lượng của mình. Hơn 400 binh sĩ Imperial Fist đã bị Iron Warriors bắt giữ và hiến tế để Perturabo được thăng cấp lên hoàng tử quỷ của Chaos Undivided. Sau chiến thắng này, binh đoàn Iron Warriors đã chạy trốn đến Eye of Terror cùng với những chiến binh phản bội khác. Ngày nay, binh đoàn Iron Warriors dành lòng trung thành lớn nhất cho Perturabo vì ông ta đã cứu họ khỏi điều mà họ tin là một sự hy sinh vô nghĩa nhân danh hoàng đế giả của nhân loại. Trong kỷ nguyên Indomitus, Perturabo đã tung ra một kế hoạch mới cho cuộc chinh phục cuối cùng của đế chế mà ông đặt tên là Infinite Citadel. Chiến dịch của ông bắt đầu bằng một cuộc tấn công vào các cứ điểm của đế chế còn sót lại ở cổng Cardian do Iron Warrior của ông ta dẫn đầu. Chiến dịch này cũng đánh dấu sự trở lại trực tiếp của Perturabo trên chiến trường lần đầu tiên sau nhiều thiên niên kỷ của trái đất. Bất chấp vẻ ngoài đáng sợ, vũ khí nguy hiểm nhất của Perturabo lại chính là trí tuệ của hắn, và ông ta đã sử dụng nó bên trong những tòa tháp của thế giới quỷ Medrengard suốt hàng nghìn năm. Một cuộc vây hãm quy mô giữa các vì sao từ từ siết chặt Terra và nghiền nát mọi sự kháng cự. Một sự tàn sát và số lượng thương vong khủng khiếp trong những trận chiến tàn nhẫn này đã làm hài lòng các cây Outgod và mở rộng quyền lực của chúng hơn nữa, để chẳng bao lâu nữa, bức màn ngăn cách giữa không gian thực và cõi hỗn loạn sẽ đủ mỏng để các Daemon Primarch cuối cùng có thể tự do đặt chân lên lãnh thổ đế chế và đích thân viếng thăm vị cha già kính yêu của họ.
Angron. Tiếp theo trong danh sách hôm nay sẽ là chú bé nóng nảy Angron. Tại sao ông ta theo Horus? Nhân vật này thật sự cũng không khá hơn Curse là bao, vì ông ta cũng điên vờ lờ. Ông ta bị tước đi cuộc chiến cuối cùng của mình cùng với những người anh em của ông ta. Nhưng tôi nghĩ là ông ta không quá bận tâm đến chuyện đó đâu, vì lúc theo Horus ông ta đã điên vờ lờ rồi. Horus chỉ kiểu về đây anh cho mày đi đánh nhau tiếp nè. Đó cũng không hẳn là lựa chọn quá tệ, vì đó là thứ duy nhất giúp ông ta khỏe hơn, và đó cũng là thứ mà ông ta giỏi nhất mà. Quay lại với việc mà chú bé nóng nảy này đã làm sau khi Horus die, thì vào giữa thiên niên kỷ thứ 38, Angron cùng 50.000 lính Chaos Space Marine và binh lính từ các thế lực Chaos khác đã tàn sát một vùng rộng lớn trong không gian đế chế trong hơn 2 thế kỷ tiêu chuẩn. Để đáp trả thì đế chế cũng đã gửi quân đến để giành lại 90% những gì đã mất. Tiếp theo vào năm 444 thiên niên kỷ 41, Angron bằng một sự ngẫu nhiên nào đó ngoài ý muốn của hắn đã trôi dạt đến Armageddon. Các chiến binh Chaos Space Marines thuộc quân đoàn World Eaters và vô số sinh vật ma quỷ khác tận tụy với thần máu cũng tràn ra từ con tàu vũ trụ khổng lồ xuống bề mặt Armageddon và càn quét khắp vùng đất. Sau đó thì ông ta đã bị đá trở lại Warp. Angron tái xuất hiện trong Materium lần đầu tiên kể từ chiến tranh Armageddon lần thứ nhất trên bong của chiến hạm cũ của mình, Conqueror, khi nó đang dẫn đầu một hạm đội World Eaters dưới sự chỉ huy của chúa tể hỗn loạn Kosolax, kẻ thề nguyện tấn công hành tinh Calkin's Tribune. Sau khi có một cuộc tàn sát lớn cũng như đập vài Grey Knight ra bã, ông ta đã đến Malak Baen, khởi đầu trận chiến Malak vĩ đại, một cuộc xung đột lớn trong chiến dịch Arks of Omen. Sau này trong chiến dịch Arks of Omen, Angron được triệu hồi bởi binh đoàn World Eaters liên minh với Vastor trên tiểu hành tinh di động Wormwood, một phần của tàn tích hành tinh Caliban đã mất. Trong trận chiến Idolatros, Angron tiếp tục tàn sát binh đoàn Blood Angels và đánh đập Dante ra bã. Nhưng trước khi hắn có thể kết liễu vị Chapter Master đang muốn chết, Demon Primarch đã chạm trán với Lion Erosion, vị Primarch của Dark Angels, người vừa mới tỉnh dậy sau giấc ngủ dài dưới The Rock. Trong cuộc ẩu đã sau đó, cơn điên của Angron tỏ ra không còn hiệu quả nữa. Cuối cùng, Lion đã xuyên vào cổ họng của hắn ta bằng thanh kiếm sức mạnh Fealty của mình. Khi Angron nằm quằn quại trên mặt đất, Lion đã chặt đầu Angron bằng mũi nhọn của Khiên Hoàng đế và Demon Primarch bị đẩy trở lại Warp trong tiếng gào thét giận dữ. Quá ngầu cho Lion và quá đen cho Dante. Giờ sẽ là nhận vật được khá nhiều anh em ghét, Mortarion. Về cơ bản thì lý do ông ta theo Horus là vì khứa này còn cay cú vụ bị hoàng đế cướp kill. Đó là theo suy nghĩ của ông ta nhé. Về cơ bản thì ông ta đã thua và chuẩn bị giết, nhưng hoàng đế đã xuất hiện và xử tên bạo chúa cứu nguy cho ông ta. Sau đó ông ta cảm thấy mình bị xấu hổ, bị làm nhục. Sau đó nữa ông ta bị Horus rủ dê lôi kéo, và sau đó nữa thì ông ta bị nghịch tử Typhoon lừa và bán cho Papa. Vậy ông ta đã và đang làm gì? Trong Eye of Terror, Morty được Nurgle phong làm Demon Prince và được trao quyền kiểm soát một thế giới quỷ, nay được gọi là hành tinh dịch bệnh, nơi hắn đã nhào nặn thành một hình dạng mới và đáng khinh bỉ, biến nó thành bản sao gần như hoàn hảo của Barbarus, đưa ông ta nhập vai vào vị trí của cha nuôi của ông ta, trở thành bạo chúa đứng đầu. Hắn đã ngồi hàng thiên niên kỷ trong một pháo đài dịch bệnh trên đỉnh một ngọn núi cao bao quanh bởi những đám mây độc hại, giống như người cha nuôi mà hắn căm ghét từ nhiều thế kỷ trước đã bị lãng quên. Cho đến đầu năm 901 thiên niên kỷ 41, trong trận chiến Cornovin, Mortarion đã giết chết Geronitan. Sau đó thì Giga chắt Khaldor Drago đã thế chỗ người tiền nhiệm vừa ngã xuống và lên đường đá đít tên bướm hôi hám này. Sau đó trong chiến tranh dịch hạch German lại có cơ hội đối đầu với chúa tể nhợt nhạt. Tại Aix, hai Primarch đã gặp nhau khi Guilliman đối đầu với Mortarion. Hai anh em đã lao vào xô xát và German lại thua. Nhưng lần này hoàng đế hiện lên và buff full sức mạnh. Morty rén quá nên cũng đã té đi. Nhưng trước khi đi cũng không quên tặng German một món quà, đó là một cuộc tấn công bằng bom virus làm tăng thêm vô vàn đau khổ cho Ajax. Tiếp theo nữa là một sự sa ngã mà theo tôi thì khá là cay đắng, Magnus the Rest. Thực sự Magnus không có bất cứ lý do gì để phản bội cả. Ông ta chỉ cố gắng cảnh báo hoàng đế. Hoàng đế thì cũng khá cay cú vì thằng đần này. Nhưng suy cho cùng ông ta chỉ muốn Rus bắt Magnus về để Magnus phụ ông ta sửa lại mọi thứ. Nhưng Khứa Jin thì lại khá thích Magnus nên Horus đã boom đều Rus, kêu Rus đánh thấy mẹ Magnus. Cuối cùng Magnus thì rơi vào tay Jin và bắt đầu cuộc trả thù của hắn. Trong thiên niên kỷ thứ 32, Magnus đỏ quyết tâm trả thù cho sự tàn phá của quê hương Prospero dưới tay Lemanrus và quân đoàn của hắn. Magnus cũng đã phá hủy các phòng thí nghiệm của Space Wolf. Bên trong On the Fang trực tiếp phá hủy kế hoạch tạo ra các chapter kế thừa của Space Wolf. Sau đó vào cuối thiên niên kỷ thứ 41, Magnus lại tiếp tục lên kế hoạch cho nhiều âm mưu hơn nữa để loại bỏ Lemanros, sử dụng một trong những đệ tử giỏi nhất của mình, pháp sư hỗn loạn Maddox. Nhiệm vụ của Maddox là gây bất ổn và làm tha hóa những người cai trị hành tinh Gam để việc đánh cắp cổ vật của Space Wolves, được gọi là ngọn giáo của Rus, trở nên khả thi. Cuối cùng, Magnus dự định sử dụng cổ vật này để hồi sinh một số chiến binh Thousand Suns đã ngã xuống của mình, và nếu có thể hiện thân trong Materium để dẫn đầu một cuộc tấn công khác vào quê hương của Space Wolves. Nhưng cuối cùng nó đã thất bại. Mặc dù vậy nó cũng gây ra những thiệt hại nhất định cho Space Wolf, nhưng có vẻ nhiêu đó vẫn chưa đủ. Magnus tiếp tục trở lại không gian thực vào năm 999, thiên niên kỷ 41 trên vùng tuyết phủ của Fenris. Trong cuộc xâm lược của Chaos được nhớ đến với tên gọi cuộc bao vây hệ thống Fenris, nó là một chiến thắng lớn cho Magnus, không chỉ khôi phục Magnus và Thousand Suns về Materium mà còn tạo ra một vết nứt warp khổng lồ mới trong khu vực, bắt đầu phun trào những ác quỷ tạo nên đội quân mới của Magnus. Chưa hết, Magnus còn phục kích German và hạm đội viễn
chinh Tehran của German trong cuộc thập tự chinh Tehran và trận chiến tại Luna. Dần German một trận khá thốn, nhưng cuối cùng viện binh đến và cứu nguy cho German. Mặc dù kế hoạch tấn công trực diện vào trung tâm của đế chế trong một đòn duy nhất đã thất bại tại trận chiến Luna, Magnus Đỏ luôn có một kế hoạch khác trong tay. Với hành tinh phù thủy Sortiarius được khôi phục trở lại không gian thực, vua Đỏ biết rằng ông sẽ sớm có một cơ hội khác để tiêu diệt đế chế đã phản bội ông và phá hủy tất cả những gì ông từng yêu quý. Chưa hết, Magnus the Red còn dẫn đầu binh đoàn Thousand Suns cùng với các thế lực quỷ dữ khác của Changer of Ways trong cuộc xâm lược khu vực Styus, một thời gian sau khi vết nứt vĩ đại mở ra trong kỷ nguyên Indomitus. Và cuối cùng không thể không nhắc đến Loga, chiến thần mê tín của đế chế, kẻ phản bội vì bị hoàng đế từ chối cho hắn thờ cúng. Về cơ bản thì sau khi bị hoàng đế làm bẻ mặt vì thành tích bình định như hạch của mình và cấm Loga coi ông ta như một vị thần, thì Loga kiểu đếch cần tôi đi tìm bố khác. Kể từ khi thăng thiên trở thành Demon Prince của Chaos Undivided, ông ta đã tự cô lập mình trong Templum Inficio trên hành tinh quỷ Sicarus, nơi ông ta đã ở lại hàng nghìn năm trái đất, cấm bất cứ ai làm gián đoạn việc thiền định của mình. Do đó, cho phép Wordbearers bị chiếm đoạt bởi một hội đồng bóng tối gồm những tông đồ bóng tối quyền lực nhất của Wordbearers. Nhưng Loga tạm thời đã phá vỡ sự cô lập của mình để giúp đỡ binh đoàn chống lại một con quái vật đang săn đuổi họ, Corvus Corax, quạ vương của anh em, người đã bị biến đổi bởi sức mạnh của Warp. Trong cuộc hành trình trả thù các Primarch phản bội, Loga và Corax cũng ẩu đả với nhau. Kết quả là Loga bị quạ vương xâm vài vết sẹo và sủi mất tâm. Corax tuyên bố rằng hắn đã đánh hơi được mùi của Loga và sẽ truy lùng Loga đến cùng. Sau 10.000 năm ẩn giật trong cõi hỗn loạn, có tin đồn rằng Loga cuối cùng đã trở lại để dẫn dắt quân đoàn của mình ra chiến trường vào cuối thiên niên kỷ thứ 41 sau sự ra đời của Great Rift. Người ta nói rằng ông ta đã được nhìn thấy đi lại trong cõi trần gian với vẻ huy hoàng khủng khiếp. Mõm thì luôn bô bô lời của hỗn loạn và dẫn đầu một đội quân Wordbearers khổng lồ. Suy cho cùng, không phải tất cả sự phản bội của các Primarch đều bắt nguồn từ lòng thù hận. Đôi khi họ cũng chỉ là nạn nhân của chính sự tự tin mà hoàng đế dành cho họ, hoặc đơn giản hơn là từ những kẻ gần gũi với họ nhất, hoặc bi thảm hơn là họ bị dồn vào đường cùng và rồi họ quay lại để chống lại chính cái đế chế mà họ từng cố gắng cống hiến, từng ra sức xây dựng. Nhưng tóm lại thì phản bội vẫn là phản bội và sẽ không có sự tha thứ nào được ban phát cho những kẻ phản bội đó. Vậy theo bạn thì ai là nhân vật có quá trình sa ngã cay đắng nhất trong số tất cả? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận nhé. Và đó cũng là tất cả cho video hôm nay. Xin cảm ơn vì đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.